Hello anh em, chào các anh em nha. Nay tiếp tục lên Zippo nha anh em. Nay chủ nhật cuối tuần, chúc anh em một ngày cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình nha. Nay em lên cuối tuần treo cho anh em về cây chơi nha anh em. Treo xả luôn cho anh em chơi. Anh em chơi được cái nào ủng hộ em. Với anh em lên cho anh em mới hàng new hộp. New inbox chưa lên lửa anh em sẽ được cái nào ủng hộ em nha. Rồi chủ đề nha anh em, mà có cọc hay có đi đơn nha anh em sẽ được hàng nào sưu tầm gì á, ủng hộ em nha. Cảm ơn anh em rất nhiều nha. Giờ lên cho anh em một cây số anh em ơi, có 2 cây số với cây 91 hàng cù. Lên cho anh em cây 04 chủ đề Vinh Hãng nha, 4 xị. Anh em nào lấy 2 cây giảm với cà phê cho anh em chơi luôn nè. 0402 công tử, số là đầu, chất lượng như La Mã thôi, giá rẻ anh em. Hai cây anh em nào lấy cặp luôn, lấy cặp mà cà phê anh em luôn ha. Này giảm luôn nè, cặp 800, 2 cây 800. Còn mua lẻ thì giá y chang vậy nha anh em. Lấy cặp thì 8 xị, chất lượng như La Mã, số là đầu. Mấy cây này là bao anh em là còn đẹp nha, xài nước lửa ít thôi, lề lối là zin thẳng tắp, bao anh em không cấn mớp. Chỗ này có profile lớp chrome lồi đồng không tì vết, lề lối là zin thẳng tắc ha. Công tử 04 đít lõm, chuẩn hàng nội địa cho nha anh em, nội địa chính hãng nha, không phải hàng phay hàng phách nha. Em không có chơi mấy hàng phay hàng phách nha anh em. Em cam kết anh em là bao anh em là hàng chính hãng nội địa, em không có chơi hàng phách ha. Rồi không cấn mớp nha anh em, bao anh em không tì quết, xài ít lướt lửa. Cây này bữa cũng test lửa cho anh em nè, vuột trùng nè, trùng tháng trùng năm luôn, tháng D luôn, 04 ha, công tử luôn. Anh em lấy cặp thì 800, lấy lẻ thì giá y chang ha. 4 xị 04, 4 xị 04, 4 xị anh em. Lấy cặp anh em lấy cặp thì 800 luôn, 380 luôn nè. Đổi bịch mới cho anh em cho cuối tuần, ngày cuối tuần mới mẻ ha. Bịch cũ quá, lấy phong thủy lại em ơi, phong thủy mất tiêu hết. 04 nha, công tử luôn. $380 luôn. Đó, mời phơi luôn, chơi luôn, đẹp luôn. Công tử 380, hàng bao đẹp, thắt ăn ngon Vinh Hãng ha, không có cấn mớp, xài ít còn ngon lành, cứng cáp. 02 luôn, đổi bịch mới luôn anh em ơi. Giá cũ em bán nha,
Đó anh em xem đi, 02 nha, Chrome HP bóng. Cây này xài cũng ít nè, lướt lửa thôi anh em, còn mới nha. Chrome rất là còn sáng nha, tơ lông mèo thôi, lề lối bao đẹp cho anh em luôn. Bao đẹp luôn. Chrome HP bóng, tơ lông mèo, 02, số là đầu, chất lượng như La Mã ha. Đó, không cấn mớp nha, bao anh em không cấn mớp, không lỗi lại. Bánh siêu bán, bao anh em là âm là khỏi chê. Vuột 02 nè. Đó, trùng nha anh em. Vuột thắng Y, cái vỏ thắng H, YH tháng 8 tháng 9. Âm hay nha. Rồi tơ lông mèo, Chrome rất là còn sáng sủa nha anh em. Bao anh em Chrome là còn đẹp nha. Cây này em nghĩ là xài ít thôi, cây này còn khá là đẹp nha anh em. Nó còn khá là đẹp nha, lề lỗ đi zin, bao zin anh em, từ cái vuột ra cái lề luôn. Số là đầu như La Mã, 01, 02, 04. Đời số từ 01 mà tới 07 là chất lượng nha anh em, ngon lành. Lề lối đồ này kia giống như La Mã. 02 4 xị. Không 2 4 sợi giảm luôn, anh em nào lấy cặp đi. Đó, lấy cặp anh em, giá về mồi thuốc khỏi chê. Số như La Mã thôi. Rồi anh em lấy lẻ khác, còn lấy cặp khác ha, giảm mất phơi mời phơi chơi cuối tuần. Rồi anh em ưng cái nào mà chơi cái đó ha. Giờ lên cho anh em một cây 91 nè, đồng xả sơn nè, emblem này dán thêm nè, Liberty nè, đồng xu nè, gõ búa viền nè. Đó, cây này em cũng từng mô tả, em cũng đang mồi thuốc á, anh em nào chơi lấy ha. Không cấn mớp nha anh em, hàng không cấn mớp, bao anh em mà không cấn mớp. Đó, gõ búa viền, chủ đề dán thêm đồng xu, chỗ cũ dán thêm nha, về lại y chang vậy luôn. Em không có dán, cái nào em dán em nói dán. Rồi mở phơi luôn, 7 xị luôn. Bảy trăm luôn anh em ơi. Đó, mở phơi anh em luôn, cây này mồi thuốc chất lượng luôn, 7 xị. Này đồng viên xã Sơn nè anh em, chứ không phải Bà Ráp xã nha, này là xã Sơn, đồng viên xã Sơn nè, Sơn Tĩnh Điện.
vỏ rất là dày ha. Đó. Cho anh em nào chơi mồi thuốc lấy cái này về chơi. Này âm zin nha anh em không có sửa chữa thay thế gì anh em. Âm zin nguyên bản, em chưa có sửa chữa thay thế gì. Cái nào có nó có, nào không nói không nha, để nguyên bản à, chưa canh chỉnh gì đâu. Đó, vuột trùng chuẩn 7 la mã ha, búa tán bánh xe lưỡi gà bao zin cho anh em hết ha. 7 la mã nè, đít lõm ha, chuẩn nha anh em. 7 la mã nè, trùng chuẩn nha. Đó, lưỡi gà nguyên bản ha, chốt tán bánh xe lưỡi gà nguyên bản ha. Âm zin nguyên bản ha, chưa có làm gì chỉnh sửa gì, em để nguyên. Hàng em giờ zin để nguyên, anh em không làm gì hết. Vệ sinh sạch sẽ cho anh em về chơi. 7 sợi. Rồi giờ lên cho anh em còn 2 cây 6x nè. Anh em nào chơi cây chịu 250, cây 64 thì cũng chịu 250, anh em nào lấy cái nào lấy. Đó, 64. Giờ mời cà phê anh em 2 cây này luôn ha, còn 2 cây 6x. Giờ anh em lấy cặp đi, lấy 2 cây này đi. Giảm cà phê anh em chơi. Cây 64, cây 67. Đó. Giờ anh em lấy cặp này để cho anh em 2400. Cặp này 2,5 triệu, giờ để anh em cặp này 1,4 triệu thôi, 2,4 triệu thôi. Anh em nào chơi alo em. Rồi sâu nha anh em. Đó, em cái này cũng mô tả rồi nha. Này em làm zin hãng nè, cái này dán thêm nè. Cái này zin theo máy 67. Cái này dán thêm Thủy Quân Lục Chiến ha. Đó, anh em nào lấy cặp thì 2,4 đồng. Lấy lẻ thì giá y chang vậy ha. Em hết giảm được, em nào em giảm được em giảm ha. Anh em chơi được ủng hộ em, cảm ơn anh em nhiều. 2,4 đồng, hai cặp này 64, 67. Còn anh em lấy lẻ chịu 250. Rồi vậy thôi. Ok ha. Bao zin hết, trùng chuẩn vuột hết ha. Đề lối đẹp hết bao anh em. Đó em từng mô tả rồi. Copper nè, 03 nè. Đó, copper 03 chưa lên lửa, không hộp, tặng hộp linh kiện, hộp nhung cho anh em về bảo quản. Đó, cây này bữa em đăng nè. Và anh em nào lấy chơi cây này lấy sưu tầm copper nha anh em, đồng đỏ nguyên khối, chưa từng lên lửa. Đó, bao anh em là không tì vết gì luôn, màu lên nước rất là đẹp, màu bạch cua. Giờ bữa em đăng là 3,4 đồng ha. Nay anh em nào chơi để cho anh em 3300, 3300, 3,3 triệu. Đó, giảm mời phê anh em 100.000 chơi, mời anh em 100.000 uống phê ha. 3300, số đẹp luôn, 3300.
3300 nha anh em nào chơi ưng alo em ha, kết bạn Zalo ha. 3300 bao nhiêu chưa từng lên lửa, cam kết cho anh em mà chưa từng lên lửa luôn. Can xà beng nội copper này đồng đỏ nguyên khối anh em chơi anh em hiểu ha, biết ha. Đã lên lửa rồi là 2 đồng mấy nha anh em. Lên lửa đã lướt lửa rồi, 2 đồng 7 2 đồng 8. Có chỗ anh em bán giao lưu 27 28 26 đó. Này là new nha, new chưa từng lên lửa luôn. Anh em có thể tham khảo giá cả ha, em bán vừa đúng giá cho anh em chơi. Anh em nào chơi sưu tầm alo em. Copper đồng đỏ nguyên khối ha, new rồi. Rồi lên cho anh em mấy cây new nè, có 3 cây slim new nè. New nha anh em, để đợi em chút đeo vào tay dễ nó ố. Tàu chiến anh em, triệu 2 à, new không hộp 78 đó. Anh em nào chơi 78 new này không có hộp anh em, chưa từng lên lửa ha, bao nhiêu luôn. Tàu chiến USS ha, CG5 đó, 78 slim new không có bóc. Rồi mắt bề bóng anh em ơi, cái này tơ lông mèo không tránh khỏi. New anh em đó, new ha. Báo anh em là new, anh em khỏi cần mô tả nhiều đó. Chốt tán xanh lè xanh lét luôn, không tì quết, chỉ bảo quản kém tơ lông mèo nhẹ nhẹ thôi chứ không có. Vuột nè anh em nhìn vuột anh em biết ha, mới ton luôn ha. New nha, chưa từng lên lửa rồi. Anh em nào chơi alo em, không có hộp. Tàu chiến anh em chơi sưu tầm mà. Tàu chiến chưa từng lên lửa 78, tim bắt bọt. Tim bọt nha anh em. Vuột xạ 2 mặt chữ ha, trùng chữ ha. Rồi 78 triệu 2 không hộp, có hộp thì 2 xị mà này không có hộp. Em muốn lấy hộp thì em kiếm hộp khác, hộp 200 triệu 2 bán anh em triệu 1 50 luôn, giảm cà phê 50 chơi 1 50. Mời phơi anh em 50k đó, 1150 không hộp. Tàu chiến
OSS CG5. Anh em có thể tra Google ra tìm hiểu ha. Rồi tiếp theo lên cho anh em một cây tàu chiến 77 luôn nè, hai mặt, chủ đề hai mặt ha, 2 đồng 3. Chia anh em cây này 2,2 triệu luôn. Ghi giá mới nha anh em. Hai hai không không ơi. Hai hai không không nha anh em. 2200. Mời cà phê em đang bán 2,3 triệu. Giờ em giảm cà phê anh em 100.000. 2200. Xài lướt lửa, qua sử dụng lướt ít, còn chất lượng còn mới, xài lướt lửa, bảo quản hơi kém, có tơ lông mèo dài đường nhẹ thôi. Chủ đề hai mặt rất là đẹp đó. Chủ đề hai mặt nha anh em. Lề là bao zin cho anh em nha. Đó, lề bao đẹp, can xe ben luôn. Chỗ này có nổ còn rôm miếng. Đó, không đáng kể đâu anh em. Này hàng sưu tầm. Anh em nào chơi alo em. Chủ đề hai mặt ha, rất là ít gặp. Anh em đời xưa mà anh em kiếm tàu chiến quân sự mà tàu chiến mà hai mặt rất ít gặp nha anh em, mà giá rất là cao ha, giá rất là cay ha. Đó, nếu mấy cây này mà nêu tàu chiến hai mặt nếu mà nêu full hộp tàu chiến hai mặt cũng phải là 6-7 củ ha. Là zin nguyên bản, bao anh em là zin nguyên bản luôn, chưa sửa chữa thay thế phụ kiện gì, còn nguyên bản chưa canh chỉnh gì luôn nha, để vậy luôn. Đó, theo máy không canh chỉnh gì luôn, lề zin, chốt zin luôn, có hơi gơ nhẹ xíu ha, em chưa canh chỉnh để nguyên bản anh em ha. Cây này âm zin rất là hay anh em. Chuột sử dụng hai mặt chữ rồi, chuột anh em nhìn biết ha, hai mặt chữ chuột ít rất là còn đẹp ha, sử dụng rất là ít ha. Cửa gà bản lớn, búa zin nha, xe zin nguyên bản anh em, chuột hai mặt chữ còn khá là đẹp anh em, chưa sửa chữa thay thế gì, bao anh em, hàng sưu tầm anh em, tàu chiến hai mặt ha, 2200 anh em. Anh em nào ưng alo em à, chưa canh chỉnh còn zin nguyên bản ha, chưa làm gì hết, tàu chiến hai mặt rất là chất lượng. Anh em là chơi sưu tầm lấy cái này về chơi. Ở một ngược 77 5 bịch sắt, vỏ nét ha, 2 đồng 2. Anh em nào chơi sưu tầm alo em, kết bạn Zalo ha. Này lên mấy cây nhiều cho anh em chơi. Rồi Slim tới Slim nha anh em. Đó, Slim nêu nè. Đó, có bóc là anh em nào chơi lấy sưu tập.
Này có bóc anh em ơi, em bán 1280 có bóc. Giờ anh em nào lấy cái này mời cà phê anh em luôn, 1250 luôn, mời 30. Một, hai, 50, ghi giá mới nha anh em, có hộp có bóc luôn, có bóc luôn nha, 1.250 có bóc. Slim new bóc, chưa qua lửa, chủ đề rất là đẹp, chủ đề sưu tầm, chủ đề về quân đội, quân sự, quân đội đó, hàng sưu tầm nha anh em, chưa lên lửa. Cây này 66 nha anh em, chữ xéo đít lồi, 566 à, 8 bịch đứng nha anh em, 4 đứng trước sau như một nè, new chưa từng qua lửa luôn đó, can xà beng ha, chá bảo quản kém, có tơ lông mèo nhẹ, cái này không tránh khỏi. Buồng đốt thì có bật vô có xước nhẹ xíu, chưa từng lên lửa nha anh em. Ruột anh em, ruột sử dụng một mặt chữ bát 2517191 vỏ nét ha, đó với ton anh em, tim bắt bọt, bánh là bao bán cho anh em á, bánh là siêu vào rồi, 1.250 có bóc, đi kèm bóc luôn nha anh em. Cây tàu chiến nãy không hề có bóc, anh em nào chơi sưu tầm thì lấy cặp đi, mời phơi anh em chơi. Slim chủ đề khá đẹp, Slim mà có âm luôn nha anh em chưa thấy Slim có âm à, Slim thì mấy cây này có âm luôn nè, đó rồi 1.250 kèm bóc luôn, đi theo thôi luôn nha, có bóc đầy đủ, 66 anh em, chủ đề sưu tầm. Rồi tiếp theo cho anh em một cây Slim luôn, new luôn, cái này này new luôn nha anh em, chủ đề luôn, chủ đề về quảng cáo về máy may. Cây này 2 chấm nha, 63 Slim đi trước 5 nha anh em. Mấy cây lớn 2 chấm thì 2 chấm thì 64. Những cây Ruger cây lớn là 1 chấm là 65,
Còn xì liêm là 1.64 nha, 1.64, 2.63. Chữ xéo new 63 anh em ơi. Xì liêm 1 chấm là 64, 0 chấm là 65. Còn một chấm thì 64, 2 chấm thì 63, 3 chấm thì 62. Rồi 63 anh em ơi. Slim đi trước năm niêu hoàn hảo anh em, sợi chỉ nha, sợi chỉ tim bọt, hộp xưa luôn anh em. Sử dụng một mặt chữ ha. Bát 251E191 ha. Rõ nét anh em, sợi chỉ nha, dòng sợi chỉ nha anh em. Chủ đề Vinh Hãng nha, bao anh em là Vinh Hãng nha anh em. Chủ đề về quảng cáo, về máy may gì đó, cha tìm hiểu nha. Đó, new full box luôn. Em nào lấy hộp lấy ha. Hộp xưa luôn nha anh em, hộp là hộp xưa luôn, để ghi cho anh em cây này. Cây này để chia cho anh em nha. 1380 13 bóc xưa nha anh em, 1380 nha, Slim 563 1380 bóc xưa đi kèm luôn, bóc xưa nha. Đó, bóc là bóc xưa nha anh em, bóc Slim bao đẹp luôn, không dách dưới gì luôn nha. Anh em nhìn cái bóc là biết bóc Slim zin theo máy luôn ha. Bóc này bóc xưa nè. Đó, còn đẹp nha anh em, không có dách dưới gì. Em nào chơi lấy cái này sưu tầm 563. Rồi vậy nha. Đó, kèm đi bóc xưa luôn, Slim luôn, theo zip luôn, theo máy luôn. Rồi tiếp theo lên cho anh em một cây cuối cùng nè, cuối cái clip luôn, cây này new bóc luôn anh em. Rồi mắc về bóng 71 anh em,
mọc ngược đó, 3 bạch đứng 571 new full box. Chủ đề thắt mòn Vĩnh Hãn Đỗ Sơn. Chủ đề này về chủ đề Nhà Trắng nha anh em tìm hiểu ra nha. 71 new full box Chrome HP bóng, chưa từng lên lửa anh em, chưa từng lên lửa nha. Chủ đề sưu tầm, ruột sử dụng một mặt chữ nha anh em. New không cái gì để mô tả nha anh em, bao anh em mà new full box luôn, có hộp đàng hoàng đó, bọc lại không cho cả bùng đốt anh em. Anh em nào chơi sưu tầm can xà beng nha đó, anh em nhìn là biết. Chơi sưu tầm 571 tuổi hợi anh em. Rơm HP bóng, chủ đề sưu tầm, chủ đề Nhà Trắng đó, chủ đề rất là đẹp nổi tiếng anh em tra ra tìm hiểu rồi biết New anh em, new full box nha. Bóc anh em, bóc bao đẹp luôn, bóc theo máy luôn. Đây bóc đây bóc 7x luôn, đẹp nha, bóc còn đẹp không có dách nha anh em. Rồi cái này chia cho anh em là 2600 nha. Bao ship cho anh em hết 2600 new full box nha anh em. Anh em nào ưng liên hệ em hàng sưu tầm anh em new. Hai 2600 nha anh em. 71 new full hộp này mà không lấy hộp trừ hộp ra. Rồi em cũng kết thúc video đây đó, quay lại cho anh em mấy cây new anh em chơi được cái nào ủng hộ em Rồi chào anh em, chúc anh em ngày chủ nhật cuối tuần vui vẻ nha anh em. Chơi được cái nào ủng hộ em, chụp màn hình các bạn Zalo em có cọc mới có đi đơn nha anh em. Bye bye anh em, chào anh em nha.